Iran cảnh báo láng giềng chuẩn bị vĩnh biệt sản xuất dầu. Hạm đội muỗi Iran xé tan eo biển Hormuz. Bộ trưởng Hải quân bị cắt chức và tin đồn khó hiểu. Iran ra điều kiện nối lại đàm phán. Bí ẩn trước cuộc chiến Iran đã làm gì? Lãnh tụ tối cao lên tiếng trước đàm phán. Cùng hàng loạt những nội dung khác được tóm tắt hết sức ngắn gọn sau đây. Ngừng bắn trên giấy tờ nhưng dàn quân trên thực địa. Mỹ đang chơi ván bài ngửa với Iran ngay trong lúc ngoại giao đang lên tiếng. Theo Reuters và các báo cáo quân sự công khai của Mỹ đang tận dụng khoảng lặng để siết chặt vòng vây Iran 3 tàu sân bay, gần 120 máy bay và tàu chiến và khoảng hơn 50.000 binh sĩ đã điều tới tại Trung Đông. Các chiến hạm trải dài từ Địa Trung Hải, Biển Đỏ tới El Hormuz. Riêng Israel đã tiếp nhận 12 tiêm kích F-22 và nhiều máy bay tiếp dầu để mở rộng tầm tấn công. Các căn cứ tiền phương tại Qatar, Jordan, Bahrain đang được tiếp tế liên tục bằng đạn dược và nhiên liệu. Máy bay vận tải C-17 bay liên tục, một dấu hiệu có thể diễn ra chiến tranh dài hạn. Ngừng bắn có thể chỉ là khoảng nghỉ, còn trên thực địa vòng vây đang siết chặt hơn bao giờ hết. Theo bạn, đây là chiến lược hay bước chuẩn bị cho một cuộc chiến lớn hơn? Mỹ không chỉ đang vây hãm Iran. Có lẽ cách thức lúc này, Mỹ chỉ khóa van kinh tế của Iran tại các điểm nghẹt chiến lược. Tàu sân bay Mỹ đang dàn trận ở Vịnh Oman để kiểm soát lối vào duy nhất của dầu mỏ Iran nhằm làm kinh tế Iran tê liệt. Vòng vây của nhóm tác chiến không chỉ có tàu sân bay mà còn có các tàu khu trục với hệ thống đánh chặn mọi tên lửa hành trình của Iran. Đây là bức tường thép di động áp sát bờ biển. Mỹ dùng sự hiện diện của tàu sân bay để ép Iran phải nổ súng trước. Nếu Iran tấn công để phá phong tỏa, Mỹ sẽ có lý do tự vệ để tiêu diệt hoàn toàn lực lượng hải quân và không quân của Iran. Mỹ đang ép Iran vào thế tiến thoái lưỡng nan. Phản kháng thì trúng kế tự vệ của Mỹ, mà ngồi yên thì kinh tế sụp đổ. Theo bạn, Iran có dám vượt rào để phá thế phong tỏa này không? Iran cảnh báo láng giềng chuẩn bị vĩnh biệt sản xuất dầu. Tướng Iran tuyên bố nước này có thể tung đòn nhắm vào sinh mạng kinh tế của các nước vùng vịnh nếu họ tiếp tục hỗ trợ Mỹ. Những láng giềng phía Nam cần biết rằng họ nên chuẩn bị nói lời vĩnh biệt với sản xuất dầu ở Tây Á. Nếu để cho Mỹ sử dụng lãnh thổ và nguồn lực để tấn công Iran, tướng Majid Musavi của IRC cho biết, ông cáo buộc một số quốc gia vùng vịnh nhiều lần cho phép kẻ thù của Iran sử dụng lãnh thổ để chống lại Iran trong thời gian qua. Cảnh báo sinh mạng kinh tế của những nước đó sẽ đối diện rủi ro nghiêm trọng nếu tình trạng này tiếp diễn. Danh sách mục tiêu sẽ được mở rộng, không còn chỉ giới hạn ở các cơ sở quân sự mà còn có những mỏ dầu và nhà máy lọc dầu lớn tại các nước này. Hải quân Iran đang dựa vào hạm đội muỗi để ra đòn tấn công sau khi những tàu chiến lớn của họ bị Mỹ xóa sổ từ những ngày đầu giao tranh. Khoảng 50 tàu chiến thuộc lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo IRC đã được phát hiện ngoài khơi bờ biển Oman. Phương tiện này thường được trang bị các giá đỡ pháo hạng nhẹ, súng máy hạng nặng và hệ thống pháo phản lực Fajr một tầm bắn lên tới 8,5 km và nhiều hệ thống tên lửa dẫn đường khác nhau, bao gồm cả tên lửa chống tăng. Chiến thuật sử dụng hạm đội tàu nhỏ đã được thử nghiệm thành công vào những năm 1980 trong cuộc chiến tàu chở dầu ở Vịnh Ba Tư và Iran muốn lặp lại điều đó trong thời điểm hiện nay. Bạn có nghĩ chúng dễ dàng bị máy bay đối phương khóa mục tiêu và tiêu diệt bằng tên lửa tầm xa khi hoàn toàn không có khả năng ngụy trang lẩn tránh không? Một điều thú vị không phải ai cũng biết đó là trước khi trở thành Bộ trưởng Hải quân, ông Fallon là một doanh nhân và chưa từng phục vụ trong quân đội. Vậy lý do khiến Bộ trưởng Hải quân Mỹ bất ngờ bị cách chức là gì? Người phát ngôn Lầu Năm Góc Simpano ngày 22 tháng 4 thông báo rằng Bộ trưởng Hải quân John Fallon sẽ rời khỏi chính quyền và quyết định này có hiệu lực ngay lập tức. Bộ trưởng Hải quân Mỹ John Fallon từ chức được cho là do mâu thuẫn kéo dài với Bộ trưởng Quốc phòng Pete Hegseth. Nguyên nhân chính là việc ông Fallon có quan hệ thân thiết với Tổng thống Trump và nhiều lần bỏ qua cấp trên để làm việc trực tiếp với Tổng thống, khiến Lầu Năm Góc không hài lòng và coi là bất tuân chỉ đạo. Bộ trưởng Hải quân Mỹ John C. Fallon từ chức, Thứ trưởng Hùng Cao thay thế. Ông là Thứ trưởng người Mỹ gốc Việt, sinh năm 1971 tại Sài Gòn, Việt Nam và di cư sang Mỹ năm 4 tuổi, từng trải qua cuộc sống tị nạn. Ông là một trong những người gốc Việt giữ chức vụ cao nhất trong lịch sử Hải quân Hoa Kỳ, được đánh giá là tiếng nói chính trị mạnh mẽ. Hiện đang giữ chức Thứ trưởng Bộ Hải quân Hoa Kỳ từ tháng 10 năm 2025 và được cho là sẽ tạm thời đảm nhiệm chức quyền Bộ trưởng Hải quân Hoa Kỳ. Một điều khiến nhiều người suy nghĩ là mới đây, Tổng thống Trump trả lời phỏng vấn rằng lẽ ra tôi đã có thể thắng ở Việt Nam rất nhanh chóng trong vòng 5 tháng nếu tôi làm Tổng thống. Theo bạn, những lời này có khiến ông Hùng Cao phải suy nghĩ không hay chỉ là sự vô tình? Mỹ phải làm gì nối lại đàm phán? Đại sứ Iran tại Liên Hợp Quốc cho hay đàm phán với Mỹ ở Pakistan sẽ được nối lại nếu Washington chấm dứt phong tỏa cảng của Tehran. Trước đó, Mỹ và Iran lên kế hoạch tổ chức đàm phán ở Islamabad, Pakistan vào ngày 22 tháng 4. Tuy nhiên, hãng thông tấn Tasnim của Iran hôm nay cho hay phái đoàn nước này đã thông báo với phía Mỹ thông qua bên trung gian Pakistan rằng họ sẽ không tới Islamabad vì nhiều lý do. Trong đó có việc Mỹ duy trì hành động thù địch khi tiếp tục phong tỏa cảng biển Iran. Đại sứ Iravani cho biết Iran đã chuẩn bị cho cả hai kịch bản. Nếu họ muốn tiếp tục giao tranh, Iran đã sẵn sàng. Tuy nhiên, chúng ta nên tạo cơ hội cho giải pháp ngoại giao vì chúng tôi vẫn hy vọng như vậy. Bạn nghĩ sao về điều kiện này? Một điều thú vị trước khi Israel và Mỹ tấn công Iran. Ông Hossein Davan,
một chỉ huy kỳ cựu của Iran đã nghiên cứu cuộc chiến tại Ukraine để rút ra bài học chiến lược. Ông kêu gọi Iran tăng cường đầu tư vào máy bay không người lái, xây dựng lực lượng tác chiến linh hoạt và cơ động, điều chỉnh cách huấn luyện và chiến đấu. Ông Nasserzadeh đã đúng. Theo New York Times, Iran sử dụng máy bay không người lái giá rẻ đã tác động lên cán cân chi phí, buộc Mỹ và các đồng minh phải đối mặt với một thách thức mới. Các dòng máy bay không người lái như Shahed 136 được sản xuất với chi phí khoảng 35.000 đô la Mỹ, sử dụng công nghệ thương mại phổ thông. Trong khi đánh chặn mục tiêu dạng này, Mỹ phải sử dụng đạn tên lửa có giá từ hàng trăm nghìn đến hàng triệu USD. Điều này trở thành bài toán kinh tế bất lợi cho Mỹ trước Iran, hạn chót đang đến gần. Ông Trump cho biết lệnh ngừng bắn rất khó có khả năng gia hạn, đồng thời đe dọa rất nhiều bom sẽ bắt đầu phát nổ nếu không đạt được thỏa thuận nào. Theo PBS News, đáp trả những tuyên bố mang tính tối hậu thư của Tổng thống Trump, Iran phát đi thông điệp đánh thép. Chúng tôi luôn khẳng định rằng chúng tôi sẵn sàng đàm phán, nhưng không phải đàm phán trên cơ sở sức mạnh và đe dọa, không phải đàm phán dưới áp lực. Đại sứ Iran tại Moscow Karim Jalali và Chủ tịch Quốc hội Iran Mohammad Bagh cũng tái khẳng định chúng tôi không chấp nhận đàm phán dưới bóng đen của sự đe dọa, và trong 2 tuần qua, chúng tôi đã chuẩn bị sẵn sàng để tung ra những quân bài mới trên chiến trường. Liệu có đủ thời gian cho một thỏa thuận trước khi kết thúc lệnh ngừng bắn không? Iran tuyên bố không chấp nhận đàm phán với Mỹ dưới sức ép của những lời đe dọa, đồng thời ám chỉ rằng họ đã chuẩn bị các năng lực quân sự mới trong trường hợp các cuộc đàm phán thất bại. Chủ tịch Quốc hội Iran Mohammad Bagh cho biết, chúng tôi không chấp nhận đàm phán dưới bóng đen của sự đe dọa, và trong 2 tuần qua, chúng tôi đã chuẩn bị sẵn sàng để tung ra những quân bài mới trên chiến trường. Bằng cách áp đặt lệnh phong tỏa và vi phạm lệnh ngừng bắn, họ muốn biến bàn đàm phán thành bàn đầu hàng. Trước đó, Tổng thống Iran cũng đã bác bỏ các lời đe dọa của Mỹ coi đó là chiến thuật gây áp lực, khẳng định Iran sẽ không khuất phục trước sức ép này. Truyền thông Iran phủ nhận phái đoàn nước này đến Pakistan. Truyền thông Iran đưa tin chưa có phái đoàn nào của nước này lên đường đi Pakistan. Còn Phó Tổng thống Mỹ JD Vance dự kiến ngày mai, 22 tháng 4 sẽ đến Islamabad. Ngày 21 tháng 4, Đài truyền hình nhà nước Iran bác bỏ các thông tin về việc Iran cử đại diện đến Islamabad và thời gian dự kiến diễn ra đàm phán giữa Mỹ và Iran. Cho đến nay, chưa có phái đoàn nào từ Iran khởi hành đến Islamabad, Pakistan, dù là phái đoàn chính hay phái đoàn phụ. Theo AFP, Chủ tịch Quốc hội kiêm trưởng đoàn đàm phán của Iran, ông Mohammad Bagh Ghalibaf, hiện đang ở Iran cùng với phó đoàn là Ngoại trưởng Abbas Araghchi. Trong ngày 21 tháng 4, ông Ghalibaf đã tuyên bố không đàm phán dưới sức ép đe dọa, đồng thời cảnh báo Tehran có thể tung ra lá bài mới. Theo bạn, sẽ có vòng đàm phán thứ 2 giữa Mỹ và Iran không? Lãnh đạo tối cao Iran cho phép đàm phán. Tối qua, lãnh đạo tối cao của Iran, Mojtaba Khamenei, đã phê duyệt các cuộc đàm phán với Washington, theo trang Axios dẫn nguồn. Theo họ, phái đoàn Iran đang cố gắng câu giờ trong bối cảnh lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo gây áp lực, buộc các nhà đàm phán phải có lập trường cứng rắn hơn và đặt ra điều kiện cho phía Mỹ không đàm phán nếu không chấm dứt lệnh cấm vận của Mỹ. Tuy nhiên, theo bài báo, các nhà trung gian hòa giải người Pakistan, Ai Cập và Thổ Nhĩ Kỳ đã kêu gọi phía Iran tham dự cuộc họp. Theo các nguồn tin, phía Iran đã chờ sự cho phép của ông Khamenei và đã nhận được sự cho phép đó vào ngày hôm qua. Vậy theo bạn, tình hình có tiếp tục leo thang không? Mỹ gia hạn lệnh ngừng bắn với Iran. Tổng thống Mỹ Donald Trump thông báo: tôi đã chỉ đạo quân đội duy trì phong tỏa và duy trì trạng thái sẵn sàng hành động trên mọi mặt. Tôi cũng sẽ gia hạn lệnh ngừng bắn cho đến khi họ gửi đề xuất đàm phán và các cuộc thảo luận kết thúc. Ông nói chính phủ Iran đang chia rẽ nghiêm trọng. Tư lệnh lục quân Pakistan Asim Munir và Thủ tướng Shehbaz Sharif đã đề nghị hoãn các đòn tấn công Iran cho đến khi các lãnh đạo và đại diện Iran có thể đạt được đề xuất thống nhất. Trong khi đó, ông Mahdi Mohammadi, trợ lý của Chủ tịch Quốc hội Iran, nghi ngờ Tổng thống Trump lại là âm mưu câu giờ cho đòn đánh bất ngờ và cho rằng giờ là lúc Iran cần giành thế chủ động. Phe đang thua không thể quyết định điều khoản đàm phán. Iran cần đáp trả quân sự với việc đối phương duy trì phong tỏa.